Chào mừng các anh chị đã đến với đoạn phim hướng dẫn sử dụng phần mềm xây dựng thực đơn cân bằng dinh dưỡng. Đây là phần mềm thuộc dự án Bữa ăn học đường, được thực hiện bởi Bộ Giáo dục và Đào tạo, Viện Dinh dưỡng Quốc gia thuộc Bộ Y tế và công ty Ajinomoto Việt Nam. Đoạn phim này sẽ hướng dẫn anh chị sử dụng chức năng tạo thực đơn từ ngân hàng thực đơn. Chức năng này cung cấp 120 thực đơn sẵn có với 360 món ăn không lặp lại, cân bằng về dinh dưỡng, đa dạng thực phẩm và ngon miệng. Được phân loại theo 3 khu vực: miền Bắc, miền Trung và miền Nam. Anh chị sẽ được hướng dẫn 3 thao tác chính. Thao tác thứ nhất, lựa chọn và tải công thức nấu thực đơn. Thao tác thứ hai, thay thế nguyên liệu trong thực đơn. Và thao tác thứ ba, tải nguyên liệu đi chợ của thực đơn. Thao tác, lựa chọn và tải công thức nấu thực đơn. Để xem các thực đơn cân bằng dinh dưỡng trong ngân hàng thực đơn, anh chị thực hiện các bước sau. Chọn một phần mềm xây dựng thực đơn cân bằng dinh dưỡng. Chọn chức năng tạo thực đơn từ ngân hàng thực đơn. Lưu ý, phần mềm chỉ hỗ trợ nhà trường xây dựng thực đơn cân bằng dinh dưỡng cho bữa trưa. Do đó, trường hợp các trường có tổ chức bữa ăn xế hay bữa phụ cho học sinh, thì theo khuyến nghị của Viện Dinh dưỡng Quốc gia thuộc Bộ Y tế, nhà trường nên cho học sinh uống sữa không đường hoặc ít đường với lượng như sau. Một hộp sữa 110ml dành cho học sinh từ 6 đến 9 tuổi. Một hộp sữa 180ml dành cho học sinh từ 10 đến 11 tuổi. Trong mục chọn khu vực, chọn miền Bắc, miền Trung, miền Nam hoặc tất cả để xem các thực đơn theo vùng miền. Trong mục chọn loại, chọn thực đơn tuần hoặc thực đơn tháng để xem thực đơn của một tuần hay một tháng. Trong mục chọn thực đơn, chọn một thực đơn tuần hoặc một thực đơn tháng với các món ăn không lặp lại. Riêng đối với khu vực miền Bắc, để phù hợp với sự đa dạng nguyên liệu theo mùa, 8 tuần của thực đơn sẽ được chia thành 4 tuần thực đơn xuân hè và 4 tuần thực đơn thu đông. Thực đơn của một tuần được xây dựng cho 5 ngày từ thứ Hai đến thứ Sáu, phù hợp cho bữa ăn trưa bán trú của các trường tiểu học toàn quốc. Đối với mỗi ngày của thực đơn đã được xây dựng cân bằng dinh dưỡng, đa dạng thực phẩm theo tiêu chuẩn dinh dưỡng của Bộ Y tế và ngon miệng phù hợp với trẻ tiểu học. Nhà trường chỉ cần lựa chọn các thực đơn phù hợp để sử dụng, giúp tiết kiệm được thời gian trong công tác lên thực đơn của trường. Mỗi thực đơn sẽ có 5 món, gồm một món cơm, một món mặn, một món canh, một món xào và một món tráng miệng. Để tải công thức nấu của thực đơn một ngày, ví dụ ngày thứ 3, trong cột công thức nấu, nhấn vào kính lúp của dòng thực đơn ngày thứ 3 để tải. Mở tập tin tải về trên thanh dẫn góc trái màn hình hoặc vào thư mục Download hay tải về để mở tập tin. Nhà trường nên lưu các tập tin này trong thư mục dự án Bữa ăn học đường và đặt tên tập tin theo các ngày sử dụng thực đơn. Khi mở tập tin công thức nấu, anh chị sẽ thấy các nội dung như sau. Phần 1 là các món ăn trong thực đơn đã lựa chọn. Phần 2 là bảng thông tin dinh dưỡng chi tiết của thực đơn. Trong đó, dòng 1 là các tiêu chí dinh dưỡng, dòng 2 là tiêu chuẩn dinh dưỡng cho một học sinh, dòng 3 là giá trị dinh dưỡng khẩu phần cho học sinh của thực đơn mà anh chị đã chọn. Các thực đơn trong phần mềm xây dựng thực đơn cân bằng dinh dưỡng được xây dựng đảm bảo đáp ứng các tiêu chuẩn về dinh dưỡng theo bảng nhu cầu năng lượng khuyến nghị cho người Việt Nam do Viện Dinh dưỡng Quốc gia ban hành. Trong đó, đảm bảo cung cấp đủ năng lượng cho bữa trưa, đảm bảo cân đối tỷ lệ protein, lipid và glucid, đảm bảo đa dạng thực phẩm, hạn chế sử dụng thực phẩm đóng gói và chế biến sẵn, hạn chế sử dụng muối và đường. Phần 3 là bản hướng dẫn phân chia định lượng thức ăn sau khi nấu dành cho một học sinh tương ứng với từng nhóm tuổi. Bộ phận nhà bếp sẽ chia lượng thực phẩm theo từng lớp và giáo viên hay bảo mẫu sẽ chia lại cho mỗi khẩu phần ăn của một học sinh như cách làm của các trường hiện nay. Phần 4 là công thức nấu các món ăn kèm theo hình ảnh của một khẩu phần ăn dành cho một học sinh từ 8 đến 9 tuổi. Thao tác thay thế nguyên liệu trong thực đơn. Trong trường hợp không mua được nguyên liệu hoặc nguyên liệu có giá thành cao, nhà trường có thể thay thế bằng nguyên liệu khác nhưng vẫn giữ được tính cân bằng dinh dưỡng của thực đơn bằng cách sử dụng chức năng thay thế nguyên liệu theo các thao tác sau.
Trong cột thay nguyên liệu, nhấn vào kính lúp của thực đơn tương ứng có nguyên liệu cần thay thế. Tại bảng thay thế nguyên liệu, tìm tên nguyên liệu muốn thay. Ví dụ, cua đồng. Nhấn nút thay thế ở bên phải của nguyên liệu cần thay thế. Tại bảng danh mục nguyên liệu thay thế, chọn nguyên liệu phù hợp để thay thế bằng cách đánh dấu tích vào ô tương ứng. Ví dụ, ngao biển trắng. Sau đó, nhấn vào thay thế để hoàn tất việc thay thế nguyên liệu. Trong bảng thay thế nguyên liệu vừa được dùng để thay thế sẽ được xếp trên cùng và tô xanh. Tiếp tục thực hiện các thao tác này với những nguyên liệu cần thay thế khác. Thao tác: tải tập tin tính nguyên liệu đi chợ của thực đơn. Sau khi thay thế nguyên liệu, nhấn vào tiếp theo để chuyển sang cửa sổ tính nguyên liệu. Trường hợp không thay nguyên liệu, nhấn vào kính lúp trong cột tính nguyên liệu để chuyển sang cửa sổ tính nguyên liệu. Chức năng tính nguyên liệu cho phép anh chị nhập mới, điều chỉnh giá và tỷ lệ thải bỏ nguyên liệu theo thực tế để tính chi phí và khối lượng nguyên liệu cần sử dụng của thực đơn. Tất cả các thông tin này chỉ có nhà trường biết và quản lý. Tại bảng danh sách nguyên liệu của thực đơn, trong cột đơn giá, lần lượt nhập giá cho từng loại nguyên liệu. Lưu ý, phần mềm sử dụng đơn vị mặc định là kg khi tính toán nguyên liệu đi chợ. Trường hợp anh chị có nhu cầu quy đổi đơn vị ở một số nguyên liệu, anh chị nhấn vào dòng thông tin quy đổi đơn vị nguyên liệu tham khảo để biết thêm chi tiết. Trong cột thải bỏ, phần mềm cung cấp sẵn tỷ lệ thải bỏ tham khảo của Viện Dinh dưỡng Quốc gia. Tuy nhiên, anh chị có thể điều chỉnh lại để phù hợp với nguyên liệu mua vào của trường. Ví dụ, hiện tại tỷ lệ thải bỏ tham khảo của cà rốt trên phần mềm là 15%, nhưng nhà trường mua 1 kg cà rốt, sau khi gọt và bỏ vỏ thì còn lại 800 g. Vậy tỷ lệ thải bỏ là 20%. Như vậy, nhà trường điều chỉnh lại tỷ lệ thải bỏ cho nguyên liệu cà rốt là 20%. Nhấn vào lưu giá để sử dụng cho lần sau. Nhấn vào xuất bản tính nguyên liệu, nhập tổng số học sinh theo từng độ tuổi, sau đó nhấn vào hoàn tất để tải tập tin tính nguyên liệu. Mở tập tin tải về trên thanh dẫn góc trái màn hình hoặc vào thư mục Download hay tải về để mở tập tin. Nhà trường cũng nên lưu các tập tin này trong thư mục dự án bên học đường và đặt tên tập tin theo các ngày sử dụng thực đơn. Khi mở tập tin tính nguyên liệu, anh chị sẽ thấy các nội dung như sau. Phần 1 là các món ăn trong thực đơn đã lựa chọn. Phần 2 là danh sách nguyên liệu của thực đơn, trong đó cột tên nguyên liệu hiển thị danh sách nguyên liệu cần mua. Cột lượng nguyên liệu đi chợ hiển thị khối lượng cần mua của nguyên liệu tương ứng. Cột thành tiền hiển thị chi phí cần chi trả cho nguyên liệu tương ứng. Tại cột này, anh chị cũng có thể xem được tổng chi phí của thực đơn và chi phí của thực đơn trên một học sinh. Trường hợp nhà trường có các chi phí khác phát sinh như chi phí điện, nước, gas hoặc chi phí nhân công, vui lòng nhập thêm chi phí ở các dòng dưới bảng tính này. Dựa vào tập tin này, anh chị có thể dễ dàng quản lý khối lượng nguyên liệu cần mua cho thực đơn và chi phí của thực đơn, giúp anh chị tiết kiệm thời gian trong công tác quản lý bán trú. Vừa rồi các anh chị đã được hướng dẫn cách sử dụng chức năng tạo thực đơn từ ngân hàng thực đơn. Nếu gặp khó khăn trong quá trình thao tác, anh chị vui lòng gọi số hotline 0283 911 7199 của dự án để được hỗ trợ. Xin chào và cảm ơn các anh chị.